Mình chào các bạn trở lại cái kênh máy tiện và khám phá ha. Thì hôm nay thì mình xin giới thiệu cho anh em một cái máy tiện mini nha các bạn. Tại vì sao mà kêu mini? Tại vì cái tổng chiều dài của nó là chỉ có 1m2 nha các bạn. Tổng chiều dài của nó là 1m2 ha. Trung tâm nó khoảng 4 tấc nha các bạn. Nên là mình kêu nó là con mini ha. Đây chi tiết của cái máy này. Thì máy này thuộc dạng máy cơ anh em ơi. Nó thuộc dạng máy cơ thôi chứ nó không có gì đặc biệt, nhưng mà nó tầm nó rất là gọn, cho nên là anh em những cái chỗ mà hơi chật đó thì mình cũng để ở đây trong nhà này, cũng cái góc này cũng nhỏ nè đó, cho nên là mình ship vô cái góc rất là gọn ha. Thì để mình chi tiết về cái đầu tiên thì mâm cặp này 200 nha anh em. Và cái lỗ nòng thì lỗ nòng này thì 60 nha. Tại vì nó thiếu ánh sáng nha các bạn, thông cảm giùm nha. Lỗ nòng 60 rồi, ok. Đây có hầu nha, có hầu. Và mình mâm cặp thì mình có chấu trái chấu phải đầy đủ nha anh em. Rồi cái sa dao hòa bàn đây thì nó 200 ngàn em. Và cái này là khoảng tấc 6 à. Cho nên là rất là phù hợp với anh em sử dụng để tiện những đồ nhỏ chế cháo, tất cả các đồ máy xe, nhất là Honda ha. Honda rất phù hợp nha, mà giá nó cũng rất là mềm nha anh em. Xe dao qua bàn thì 200, chạy cũng rất là êm, tiếng máy ok lắm anh em ơi. Để mình đóng con dao lên. Cái máy này thì nói chung là anh em nào mà cái chỗ chặt hẹp gọn gọn thì rất là ok đó. Thì để mình đóng điện cho anh em xem nha. Đây, nó đụng đồ ở dưới rồi, đồ nó cọ vô chứ không có gì. Tiếng máy rất là ok ha. Cái này là sợi dây cu-gon nha anh em, sợi dây cu-gon nha. Sợi dây cu-gon đó. Ok ha. Cho nên cái này mình đang sử dụng mà anh em, tại vì mình chuyên về máy tiện cho nên là mình mua bán trao đổi nha, nên anh em yên tâm. Và anh em nào mà có nhu cầu thì liên hệ trực tiếp với mình. Mình ở khóm 2 thị trấn La Dung, huyện La Dung, tỉnh Đồng Tháp nha anh em. Thì anh em nào mà có nhu cầu, mà thật sự nhu cầu thì tới test máy thử luôn. Đây, tổng chiều dài của nó ha. Thì cái kênh của mình, kênh này là kênh mới nha các bạn. Mình có một kênh Trương Thuận ở bên kia ha. Cái kênh này mình thành lập để là mình được 2 kênh ha. Mong anh em có xem video thì ủng hộ mình. Rồi, đây chân với chân nè, rất là gọn nè. Gọn ha. Đây, còn chi tiết băng nè. Băng để mình quay xích ra. Đây. Băng cũng còn rất là ok đó. Anh em nào mà có nhu cầu thì là trực tiếp xem luôn cho nó khách quan ha. Thì giá cả thì cũng rất là hợp lý nha anh em. Ok ha.
Thì mình cũng cố gắng mình để có 2 kênh đó anh em, mình cố gắng mình làm clip nhiều nhiều cho anh em xem ha. Thì anh em nào mà có xem video thì nhớ đăng ký ủng hộ mình và nhấn cái chuông nha anh em, để mình có cái video mới thì anh em nhận được cái tin nhắn ha, theo dõi mình. Thì và anh em theo dõi thì anh em sẽ có được video mới, thì có những con máy mới ha, tùy ý lựa chọn, máy nào vừa ý thì mình lại đây mình xem ha. Bằng bản là rất ok ha. Những chi tiết thì nếu mà kỹ hơn nữa anh em cứ tới đây, tới địa chỉ của mình, thì địa của mình ở ngay thị trấn anh em. Nếu anh em mà nếu mà tới thị trấn thì lấy số điện thoại mình điện mình ra rước vô, chỉ cách có 1 cây số thôi. Mình hy vọng là anh em nào mà vừa ý thì tới mình liền ha. Rồi, giá cả thì rất là ok cho nên anh em cứ yên tâm. Thì con máy này thì mình sẽ bán với giá là 17 triệu nha anh em. Rồi, mình sẽ kết thúc video ở đây. Hẹn gặp lại anh em video mới ha. Chào tạm biệt anh em.